Chào các anh chị. Đáng lẽ là tối tôi muốn nữa. Bữa nay tôi cũng hết ý rồi. Tôi cũng lười quá, cũng chả biết quay gì giờ. Thì bữa nay mình nói tới cái lý luận chủ nghĩa xã hội mới một chút. Tức là tôi nói về cái gọi là cái bóc lột và nguồn gốc sinh ra bóc lột. Mà cái lý luận của ông các bác ông nói là bóc lột và nguồn gốc sinh ra bóc lột là giai cấp tư sản. Còn mà theo cái lý luận của tôi á, là bóc lột và nguồn gốc sinh ra bóc lột là tiền, chứ không phải giai cấp tư sản. Chính từ cái tiền đó là cái lợi ích đó mà con người ai mà không ham lợi ích. Chính vì cái lợi ích đó người ta mới sinh ra bóc lột, tức là ai cũng muốn cái lợi ích nó thuộc về phần của mình, chứ đâu có ai muốn mà chia cái phần lợi ích đó cho người khác. Bởi vì nó mới hình thành nên là thế giới vô sản và thế giới tư sản. Nghĩa là thế giới vô sản là họ bảo vô sản và thế giới tư sản, nghĩa là thế giới vô sản là họ bảo vệ cái lợi ích của những người vô sản, còn thế giới tư sản là bảo vệ lợi ích của những người tư sản, là không có dung hòa nhau. Đó là họ đang bảo vệ lợi ích cho nhau chứ họ không có dung hòa nhau. Mà sau này tôi mở ra rồi đó là mình ở đây là mình dung hòa lợi ích, tức là ở hai bên thế giới vô sản và thế giới tư sản đều chấp nhận được cái chuyện đó. Đó mà cái nguồn gốc sinh ra bóc lột ở đây là ông các bác ông nhận định là thế giới tư bản là nguồn gốc sinh ra bóc lột là sai, mà là tiền mới là nguồn gốc sinh ra bóc lột. Chính cái lợi ích đó nó mới thôi thúc con người đi bóc lột người khác để mà kiếm thật nhiều, rồi nó mới sinh ra đấu tranh. Thì nó đấu tranh nó mới nảy nở là thế giới vô sản và thế giới tư sản. Chứ nếu mà con người ta mà ai cũng thuộc bậc vĩ nhân, bậc thánh nhân, người ta không có ham tiền nữa, người ta không có ham lợi ích đó, thì nó đâu có sinh ra bóc lột. Mà nếu mà nó không sinh ra bóc lột thì sẽ không có những cuộc đấu tranh là thế giới mình là công bằng. Đó mà công bằng á, thì cái thế giới công bằng như ông các mác đó, ông nghĩ là ông loại ra cái sức ảnh hưởng của đồng tiền đó là ngày xưa đó, là ông muốn loại ra sức ảnh hưởng của đồng tiền để ông đưa thế giới về cân bằng. Ông nghĩ như vậy là đúng, như vậy là có thể thành công, tức là con người ta không có còn ham tiền nữa, là không có bị sự chi phối của đồng tiền. Nhưng mà không ngờ rằng á, nó lại như vậy là chỉ là lý thuyết thôi, như vậy không có thành công, mà phải là mình phải chấp nhận sự chi phối của đồng tiền. Tại vì đồng tiền nó là một cái kết quả sau cùng, một cái thành quả sau cùng của cuộc đời con người, được đánh giá bằng cái đó. Tại vì đâu phải ai cũng vĩ nhân, đâu phải ai cũng làm chủ tịch nước mà được đánh giá bằng những cái khác, phải không? Mỗi nước chỉ có người thôi, và người đó phong huy chương cho những người khác. Mà những cái người khác đó họ cần tiền để được đánh giá cái thành quả đó. Mà chính vì tiền á là nó thôi thúc con người ta làm nên những cái chuyện gọi là gò bó hoặc bí bức hoặc là áp bức bóc lột đó. Tiền là nó sẽ sinh ra những cái đó. Tại vì như bây giờ đi, tôi trả lương anh một tháng một ngàn đồng đi, cũng được. Mà tôi trả lương anh một tháng 100 đồng thì cũng được, anh cự quá tôi lên 150. Đó nó là cái thời trước khi mà thế giới nó phân ra thành hai cực là thế giới vô sản và thế giới tư sản đó, là nó đã là như vậy. Tức là một ngày làm gì có thể lên tới 16 tiếng 14 tiếng là chuyện bình thường, và chỉ được lãnh đúng 8 tiếng thôi, một ca 8 tiếng như bây giờ thôi. Sau những cuộc đấu tranh gọi là nảy lửa, máu đổ đầu rơi đó, thì nó mới được gọi là một ca làm 8 tiếng, nghĩa là anh tăng ca anh phải trả tiền thêm. Đó, ngày nay văn minh hơn. Đó là sau cái cuộc đấu tranh đó mà ông các bác ông mới tức cái mình, ông mới quyết tâm ông loại bỏ cái sức ảnh hưởng của đồng tiền. Còn tôi ở đây tôi phải chấp nhận sự chi phối của đồng tiền, và tôi dung hòa lợi ích đôi bên. Tức là anh có tiền có của thì anh được lợi nhiều chút, anh đầu tư mà. Còn những người khác họ có công họ được ít một chút. Nó tùy vào cái sức lao động của mỗi con người, tùy vào cái nền tảng của mỗi con người, chứ nó không có phải là loại bỏ là hẳn hoi như ông các mác là ông loại bỏ luôn. Ông không có chấp nhận sự chi phối của đồng tiền thế giới đại đồng, là mình cứ lúm xúm lại đó là xong. Vậy là gọi đó là mình cào bằng. Tức là ở Liên bang Nga có cái gì thì Việt Nam có cái đó. Đó là cái công nghệ gì mà của Liên bang Nga là có thể là đưa qua cho Việt Nam. Tất cả các công nghệ đều như vậy. Mà đáng ra là bữa nay là tôi tối tôi mới quay nữa. Bữa nay thì cũng ngồi không, cũng chả biết làm gì. Thì cái mình nói chuyện vu vơ cái chuyện nguyên lý chủ nghĩa xã hội đó. Mà ngày hôm nay cái mô hình tôi xây là đã loại bỏ cái chuyện đó rồi, là đã là loại bỏ cái chuyện cũ đó. Tức là nó không cào bằng thiên hạ, mà là chỉ dung hòa lợi ích của đôi bên, rồi mình chung sống hòa bình vậy thôi. Chứ tôi chấp nhận sự chi phối của đồng tiền đó, chứ tôi không phải như ông các mát mà loại bỏ luôn cái sự chi phối đó.
Tức là mình phải chấp nhận nó như là một cái điều luật gọi là hiển nhiên nhất. Chứ ông cứ nghĩ là ông loại bỏ đi rồi mọi người ta công bằng, nhưng mà không có công bằng đâu. Tại vì con người đương nhiên trời sinh ra họ là đã có cái lòng tham rồi. Đâu phải ai cũng thuộc loại cái bậc thánh hiền mà người ta không có lòng tham đâu. Ai cũng có lòng tham hết. Mà nếu mà anh loại bỏ ra sức ảnh hưởng của đồng tiền, đó là anh cần phải có những người lãnh đạo cực kỳ sáng suốt và cực kỳ trong sạch, gọi là Quan Thanh Liêm đó, thì mới có thể gọi là anh có thể cái mô hình đó có thể thành công. Nhưng mà nói thiệt luôn, ở cái nước Việt Nam này thôi, tôi không nói tới nước Mỹ nữa. 63 tỉnh thôi đã được bao nhiêu ông Quan Thanh Liêm, những cái dòng họ đó đã được bao nhiêu người Thanh Liêm đó. Nếu mà Thanh Liêm á, thì tôi đâu có bị quánh tét đậu bể chán đó. Thanh Liêm thì đâu có âm mưu mà lật đổ nhau đó, làm gì mà có chuyện đó. Chỉ có một dân tộc có 100 triệu thôi, chưa nói tới những cái quốc gia lớn như là Trung Quốc có thể lên tới cả tỷ người đó mà có cái chuyện đó được. Tức là mình phải chấp nhận sự chi phối của đồng tiền. Mình không thể nào mà mình nói dạng như mình nói miệng nhà ổng rồi mình đưa ra những cái mô hình. Thậm chí bây giờ tôi vẫn có mô hình hợp tác xã cũng giống ổng thôi chứ không có gì khác. Nhưng mà hợp tác xã của tôi làm chung, nhưng mà ăn không có chung, chia lợi không có chung, đó tùy theo sức lao động của mỗi người. Tức là tôi đem cái đồng tiền ra, tôi định giá cái thành quả lao động phấn đấu của mỗi con người. Còn ổng á, ổng không có đem cái đồng tiền ra để ông định giá. Vì tôi không biết rằng là trong suốt cái thời gian mà người ta lao động, người ta phấn đấu đó, như vậy cái thành quả của người ta được đánh giá bằng cái gì, thấy không? Mà trong khi mà tôi nghiên cứu cái vấn đề này rất là kỹ. Tại vì ông Karl Marx đó, là lúc mà tôi học kinh tế đó, là tôi có học luôn cái nguyên lý chủ nghĩa Mác Lênin, mà luôn cái tư tưởng Hồ Chí Minh đó. Là tôi học cái vấn đề này rất là kỹ. Tại sao ổng cái mô hình ổng lại thất bại, là tại vì ổng không có chấp nhận sự chi phối của đồng tiền. Đó là lý do tại sao mà chính phủ đó, lý do tại sao những người ở trong Nam đó người ta bắt tôi đi học kinh tế, mà đặc biệt là phải học kinh tế của Mỹ với Liên minh châu Âu, để mà tôi tức là họ đào tạo tôi, là cái mục đích của họ là muốn tôi lên tôi cải tổ cái nền kinh tế cộng sản. Tại vì cái nền kinh tế đó không có xài được, vậy cuối cùng tôi cũng làm được. Tức là không biết vô tình hay là cố ý, nhưng mà cuối cùng tôi cũng ngồi ở đây để mà lý luận lại cái chủ nghĩa xã hội mới. Ở đây tôi vẫn có hợp tác xã, nhưng mà cái cách tôi phân chia lợi ích nó khác hơn các bác. Ông cứ quy lại cho những cái người gọi là lãnh đạo đó. Nhưng mà những người lãnh đạo tầm đất nước thì họ có thể gọi là cái bụng dạ họ bao la, thì họ chia đều đó. Như bây giờ đi, ông Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đi, ông chia 1 tỷ đồng đi, rồi ông cán ra 63 phần, ông chia cho 63 tỉnh đều. Chắc chắn là ông sẽ làm chuyện đó. Nhưng mà 63 tỉnh, khi mà 63 tỉnh chia về các huyện nó có đều không? Mấy ông chủ tịch tỉnh không có đều không? Khi mà các huyện nó chia về các xã đó, mấy ông chủ tịch xã có đều không? Cái đó có trời mới biết được. Phải không? Nhiều khi trên mặt giấy tờ là đều, nhưng mà thực chất ở trong đó không đều thì sao? Phải không? Nó rõ ràng đàng hoàng chứ đâu phải đâu. Nhưng mà mình phải dùng cái đồng tiền để mình chứng minh cái thành quả của người ta. Nhưng mà tôi lại không có bị gọi là bị lạm dụng cái quyền lực của đồng tiền như thế giới tư bản. Tức là ở Việt Nam có tiền anh giàu thiệt, nhưng mà anh không thể nào mua tất cả. Anh chỉ mua được một số thứ mà nhà nước cho phép anh mua. Tức là nhà nước không có cấm, nghĩa là nhà nước cho phép anh mua. Còn như một số thứ mà nhà nước cấm là anh không được mua, như đất đai nông nghiệp không mua cho mua đó. Như nhà cửa là anh không được chữ hơn 1 căn, phải không? Hơn 1 căn là tôi đánh thế, tôi đâu có cho anh chữ nhiều, phải không? Còn nhiều người khác nữa làm chi làm như anh như vậy. Mấy người mà người ta có tiền nhiều, người ta ra người ta mua sạch hết cái thị trấn, người dân chúng đi đâu? Rồi nhiều người đó mà người dân á, nhiều người ta ham tiền, như các cái nhà 1 tỷ đi, vợ kêu giá 10 tỷ bán không, bán sao không bán? Rồi bán xong rồi đi vô gia cư đó, phải không? Ăn ở đầu đường xó chợ rồi kêu chính phủ không lo đó chứ gì. Cái này tôi quen quá mà. Tôi vừa mới trị cái bệnh đó xong cho thế giới tư bản đó. Tức là ở cái nguyên lý của ông Karl Marx đó là ông muốn loại bỏ đồng tiền. Ông biết tiền là cái nguồn gốc sinh ra bóc lột chứ không phải không? Nhưng mà ông nghĩ ông loại bỏ cái đồng tiền ra rồi là sẽ không còn bóc lột nữa. Nhưng mà ông lại sai cái điểm đó. Tức là ông quên đi cái lòng tham của con người. Ông loại bỏ cái đồng tiền ra rồi đó, lúc đó những con người họ đè đạp nhau đó. Cái thành quả họ là họ đè đạp nhau, là những thành lãnh đạo nó trèo lên đầu những thằng khác. Còn
Tức là những cái bậc lãnh đạo ở trên đó thì họ họ cống hiến thôi, còn những cái bậc lãnh đạo ở dưới thì hên xui. Mà đánh một canh bạc hên xui quá thì làm sao dân chúng ở dưới tuốt tận cùng ở dưới kia, dân chúng nó khổ. Là cái mô hình nó không xài được, là không xài được chỗ đó. Đó. Còn ở thế giới tư bản á, thì họ lại nghĩ cái mô hình của ông các bác đúng là nó sai thiệt, nó không thể xài được thiệt. Nhưng mà cái mô hình của thế giới tư bản á, thì thực sự nói luôn cũng không thể xài được, chỉ phát triển thôi. Mà phát triển ở một cái mức gọi là quyền lực nằm trong tay những cai đại tư bản hết rồi. Chính phủ chỉ cũng buộc nhìn thôi chứ cũng không làm gì được đâu. Đó. Thì hai cái mô hình nó lại mắc ở một cái chỗ, tức là một cái mô hình đó là không chấp nhận đồng tiền luôn, còn một cái mô hình đó là có tiền là có tất cả, là hai cái thái cực. Đó. Mà các anh chị nên nhớ kỹ, tiền là cái nguồn gốc mới sinh ra bóc lột, chứ không phải là giấy vô sản hay giấy tư sản, nó không phải. Chính đồng tiền đó mới mang tới cái lòng tham, nó mới quyến rũ con người, để mà con người hành xử theo cái kiểu là bóc lột người khác để mà chụp cái lợi ích cho mình. Mà ngày hôm nay là chính phủ đứng chính giữa, chính phủ nắm hết tất cả các quyền lực và chính phủ mới phân chia lại theo cái ý mà chính phủ muốn. Đó, mà trong chính phủ lại có những người tư sản và những người vô sản. Hai bên thống nhất với nhau là phân chia bao nhiêu cho nó phù hợp. Rồi hai bên với nhau thì đâu có còn tranh đấu nữa. Nếu mà hai bên mà không thì ra ngoài kia cũng quýnh lộn nữa. Đó. Mà ngày xưa tôi đọc cái cuốn sách chủ nghĩa Mác Lênin, ông lại nói một câu á: bóc lột và nguồn gốc sinh ra bóc lột đó là chủ nghĩa tư bản. Là những người tư bản nói như vậy là sai, sai hoàn toàn. Bóc lột và nguồn gốc sinh ra bóc lột là tiền, chứ không phải là con người. Con người với con người không bao giờ bóc lột, nếu không có đồng tiền thì không bao giờ bóc lột. Nhưng mà loại bỏ đồng tiền ra thì sẽ quay về cái mô hình của ông Karl Marx ngay giờ luôn. Thấy không? Tiền rất là quan trọng nha các anh chị. Thấy không? Tiền đánh giá cái thành quả của người ta, mà không có tiền đánh giá bằng cái gì. Nếu mà chừng nào mà các anh chị đưa ra được một cái gì đó nó hay ho hơn đi, thì các anh chị có thể loại bỏ đồng tiền ra khỏi cuộc đời này. Còn bây giờ không có cái gì hay hơn hết trơn, không có cái gì để chứng minh thành quả của người ta hết trơn, là buộc lòng phải lấy đồng tiền ra làm cán cân công bằng. Thấy không? Chính phủ có 1 tỷ thì chia cho 63 tỉnh thành đó, lại chia đều vậy thôi. Thì lúc đó anh ta tức là anh cầm tiền trên tay, anh không có cử được. Bây giờ nếu mà không chia tiền thì chia cái gì? Thậm chí anh chia một chiếc xe hơi, anh chia một căn nhà, anh chia bất kỳ cái gì nó đều được định giá bằng tiền. Anh mua căn nhà anh không mua bằng tiền, anh mua bằng gì? Không, anh mua vàng anh cũng phải mua bằng tiền thôi. Đường nào anh cũng phải dùng tới tiền. Tại vì cái quá trình tiến hóa của nhân loại đó là hồi ngày xưa người ta trữ tài sản, giờ nó gò bó quá, nó cồng kềnh quá, không thể nào mà trữ nhiều được, nên buộc lòng người ta phải chuyển qua tiền. Đó là một cái bước tiến của nhân loại khi mà phát minh ra tiền. Mà ngày nay các anh chị lại loại bỏ đồng tiền ra là không thể nào được. Các anh chị không thể nào được, không thể nào loại bỏ ra được. Cái đó là cái chuyện phi thực tế. Đó là lý do tại sao mà thế giới tư sản họ chống đối với thế giới vô sản là như vậy. Không thể nào loại bỏ đồng tiền ra được, buộc mình lòng mình phải chấp nhận họ. Mình phải chấp nhận đồng tiền, chấp nhận sự chi phối quyền lực, nhưng mà trong một cái giới hạn gọi là dung hòa lợi ích đôi bên, là chính phủ nắm hết, chính phủ phân bổ. Đó, chứ mình không phải là như tư bản, mà mình cũng không phải là như cộng sản. Ở đây chủ nghĩa xã hội mới nó cho phép chính phủ phân bổ, nó cho phép chính phủ gọi là dung hòa lợi ích đôi bên, chứ mình không có nghiêng về bên nào hết đó. Đó. Thì ở đây tôi chỉ nói đơn sơ vậy thôi. Tức là cái nguồn gốc sinh ra bóc lột á là tiền, chứ không phải là cái nguồn gốc sinh ra bóc lột là thế giới tư bản, là những người tư bản, không phải. Tại vì chính phủ không kèm được những người tư bản mới để cho họ bóc lột. Cái đó là cái sai của chính phủ. Mà nếu mà anh loại bỏ đồng tiền ra luôn á, thì thế giới này không thể nào quay trở về cái thời nguyên thủy được, không thể nào đi ngược lại được. Vì bỏ ra đồng tiền ra thì chúng ta chữ cái gì? Không lẽ chữ tài sản? Thì nó lại quay ngược với cái thời nguyên thủy. Cái đó là cái chuyện siêu thực, là không có thực tế. Không, còn có chuyện mà có bóc lột hay không đó, cái đồng tiền có quyến rũ với tư sản có bóc lột hay không, đó là ăn vào chính phủ. Để anh cầm cán cân mà anh để cho người ta bóc lột là anh dở. Đó, không, đâu có trách ai được đâu. Bây giờ đó quyền lực của anh mà anh để cho người ta bóc lột là anh dở. Anh phải chịu thôi, anh dở thì chịu thôi chứ biết làm sao giờ. Đó. Nhưng mà ở đây là tôi chỉ lý luận lại cái vụ bóc lột và nguồn gốc sinh ra bóc lột thôi.
Vậy giờ tôi cũng chưa biết nói gì, giờ để video clip sau đây để tôi suy nghĩ từ từ cái tôi sắp tới tôi sẽ nói tới cái gì. Còn cái chuyện mà lý luận chủ nghĩa xã hội mới, kinh tế chủ nghĩa xã hội mới và con đường đi đến thế giới đại đồng là một thế giới hòa bình đó, cái nền văn minh vũ trụ đó, là 36 cái video clip vừa qua đó là tôi đã nói hết rồi. Và hầu như các anh chị đã hiểu rõ mòn một rồi, các anh chị đã áp dụng rồi, hình như là áp dụng phân nửa hoặc là hơn luôn rồi, hoặc là 2/3 luôn rồi. Đó. Bây giờ cái giai đoạn này là chỉ là cái giai đoạn thủ tục thôi, là tôi nói lại những cái mà tôi đã làm trong suốt 1 năm mấy vừa qua đó, là tôi làm rồi hết rồi đó, các anh chị áp dụng rồi hết rồi đó, chứ đâu phải ấy đâu. Còn cái chuyện vấn đề mà tôi nói từ cái video clip này trở đi là tôi nói tới những cái vấn đề nó trừu tượng, tức là là giống mô hình của ông các má vậy đó, tức là nó trừu tượng, nó siêu thực, nó không có thực tế. Còn những cái việc mà hành động thực tế là tôi đã nói trong mấy cái chục cái video clip hồi trước đó, là tôi đã nói hết rồi. Còn cái này là bắt đầu tôi nói tới chuyện siêu thực. Còn sắp tới là tôi đi du lịch vòng quanh miền Bắc đó, là tôi lại nói tới cái chuyện du lịch. Du lịch cũng có dính dấp tới cái chuyện gọi là kinh tế cộng sản đồ này kia đó, thì tôi cũng trang trang vô đó tôi nói. Tại vì tôi cũng như hồi trước tôi nói với các anh chị thôi, tôi không thể nào mà nhận 300 đô rồi tôi biên soạn ra một cái nền chủ nghĩa xã hội mới. Cái số tiền đó nó tài trợ quá, mà cái thành quả thì ghê gớm lắm, cải tổ cả thế giới này, đưa thế giới quay về hòa bình, kinh tế mở cửa trên mọi miền, và nâng cái tầm văn minh nhân loại lên là văn minh vũ trụ. Phải không? Mà chỉ với có 300 đô thôi thì ít quá, các anh chị giàu quá mà tôi lấy có 300 đô thì nó không xứng đáng. Nên buộc lòng tôi phải lấy ít nhất cũng phải 1.000 cho tới 1.500 đô, thậm chí là có thể lên tới 2.000 đô. Đó, ít nhất là cũng phải 1.000 đô, thì 20 mấy triệu đó thì có thể là tạm gọi là chấp nhận được. Còn mà ít quá trời, có 300 đô nhiều khi tôi nói thiệt với các anh chị, hỏi ai tài trợ, Hồ Thế Giới Tư bản tài trợ có nhiều 300 đô, trời nói ra nhiều khi nghe cũng quả trời đậu, tài trợ ít xịt gì thôi, nghỉ cho rồi để tôi tự làm còn sướng hơn. Thì bởi vậy tôi cũng sẽ tạo điều kiện cho các anh chị, đó là lý do tại sao mà tôi phải đi du lịch vòng vòng. Chứ còn đáng ra là tôi là tới đây là tôi có thể là gọi là kết sổ cái cuốn nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới được rồi đó. Nhưng mà tôi sẽ cố gắng để mà đưa ra những cái luận cứ mới để mình tiếp tục bàn bạc về vấn đề nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới. Chào các anh chị, chúc các anh chị thành công.